Tôi bị vùi dập suốt 17 năm, khó khăn lắm mới tìm được cha mẹ ruột. Nhưng trong mắt họ chỉ có kẻ đó. Đứa con gái giả mạo đã thay thế tôi 17 năm. Lần này tôi nhất định sẽ đòi lại món nợ 17 năm này. Đòi lại cả vốn lẫn lời. Chị Vân Lai, em biết chị hận em vì đã cướp đi cuộc đời chị. Nhưng chị thật sự không nên hết lần này đến lần khác vu khống em. Lúc đầu em hoàn toàn không biết thân phận của ông nội anh Trần. Không hề có chuyện em tham phú phụ bần như chị nói. Những lời này cô ta có vẻ như đang giải thích với tôi, nhưng ánh mắt lại luôn liếc nhìn người đàn ông bên cạnh. Trần Phóng, hừ. Cho dù lúc đầu cô không biết, thì sau này chẳng phải cũng biết rồi sao? Sao lại đồng ý chứ? Nếu cô thật sự thanh cao như lời mình nói, thì nên từ chối cái sự giàu sang phú quý từ trên trời rơi xuống này đi. Đã được hời còn ra vẻ nạn nhân. Khác gì loại làm chuyện không hay mà còn đòi lập đền thờ. Chị Vân Lai, chị... Chẳng phải chị tốt nghiệp cấp 3 sao? Sao chị có thể nói ra những lời thiếu văn hóa như thế được chứ? Ông kia còn chưa gả vào nhà họ Trần đâu mà đã bắt đầu ra vẻ phu nhân quyền quý rồi à? Không khóc lóc sướt mướt rồi xả vào lòng đàn ông nữa sao? Ánh mắt tôi dừng lại trên bộ quần áo có chút xộc xạch của anh ta. Ra ngoài một chuyến mà quần áo không chỉnh tề được đàn ông bế về. Dùng ngón chân cũng nghĩ ra được cô đã làm gì. Cô cũng có chút mưu mô đấy nhưng không nhiều đâu. Lần sau đừng dùng mấy thủ đoạn này nữa. Thật sự bị gã đàn ông lạ nào bên ngoài chiếm đoạt thì đến cả chân bưng bô cho em rể cô cũng không xứng đâu. Tỉnh táo lại đi. Em không có anh Phóng, anh đừng nghe chị ấy nói bậy. Có điều mắt nhìn người của em rể thật đáng lo ngại. Tìm một vị hôn thê vừa vô dụng vừa chẳng ra gì, yếu ớt mà còn thích làm trò thế này. Đương nhiên cô ta vẫn có cơ hội mang theo giống lạ cả vào nhà họ Trần mà. Dù sao em rể đây cũng dễ bị dắt mũi mà. Xem ra hai người cũng khá đẹp đôi đấy. Vân Lai, con đừng nói nữa. Đồ nghịch tử, con không mau im miệng. Những người khác nhà họ Chu cũng đầy vẻ lo lắng, sợ đắc tội với nhân vật tầm cỡ như Trần Phóng. Vân Lai, rốt cuộc chị muốn tôi phải làm sao thì chị mới hài lòng? Có phải chỉ khi tôi rời khỏi cái nhà này chị mới hả dạ không? Ồ, cô rời khỏi cái nhà này sao? Có thể không? Tất cả người nhà họ Chu, thậm chí bao gồm cả tôi, đều đang trông chờ cô gả vào nhà họ Trần, để chúng tôi còn được hưởng lây sự giàu sang phú quý đấy. Vân Lai, coi như mẹ cầu xin con, ngậm miệng lại có được không? Không được đâu mẹ, hôm nay không nói cho rõ ràng, ngày mai không chừng nó lại đòi nghĩ quẩn cho xem. Lại còn nói là do tôi ép nó. Tôi không gánh cái tội này đâu. Tôi hít một hơi thật sâu, quyết định nói cho dứt khoát một lần. Tôi quay sang Trần Phóng, người nãy giờ vẫn im lặng. Em rể, anh nghe tôi phân tích cho mà xem. Chu Linh là người mà bố mẹ tôi đã tốn bao công sức bồi dưỡng. Chưa bàn đến chuyện nhan sắc thế nào, chỉ riêng khí chất và vóc dáng, những lúc không lên tiếng, vẫn rất có phong thái của một tiểu thư khuê các. Tôi đoán cô ta chắc chắn không chỉ học giỏi, mà còn đa tài đa nghệ nữa. Mấy cái danh xưng hào nhoáng này chỉ cần không thiếu, thì sẽ không làm mất mặt nhà họ Trần đâu. Tôi khựng lại một chút, rồi đổi giọng, chỉ vào chính mình. Còn tôi thì khác, tôi lớn lên ở nông thôn, ít học, lời nói lại khó nghe, không hiểu quy tắc của giới thượng lưu các người. Chỉ có gương mặt này là còn tạm nhìn được. Nhưng em rể à, anh đã nhìn trúng Chu Linh. Xem ra nhà họ Trần cưới vợ không quan trọng nhan sắc rồi. Khi tôi nói những lời này, sắc mặt người nhà họ Chu khó coi đến cực điểm. Từ lúc tôi trở về đến giờ, tôi chưa nghe thấy ai gọi mình một tiếng em gái, càng không thấy ai nở một nụ cười với mình. Nếu tôi muốn tiếp tục ở lại cái nhà này, thì phải sống trong giới hạn chịu đựng của bố mẹ, phải nhún nhường Chu Linh. Dù sao thì những thứ cô ta mang lại cho nhà họ Chu, tôi chỉ xứng được hưởng ké, chứ không có tư cách để so bì với cô ta. Trần Phóng hừ lạnh một tiếng, không biết là thấy buồn cười hay thấy mỉa mai nữa. Mặc kệ anh ta nghĩ gì, dù sao tôi cũng chẳng hứng thú gì với anh ta. Vậy nên em gái ngoan của chị à, em bớt diễn kịch lại đi. Ở cái nhà này cô cứ coi tôi như không khí, tôi cũng sẽ coi như không thấy cô. Đợi đến khi cô thuận lợi gả vào nhà họ Trần, trở thành người mà cô hằng mơ ước, ba chân trong tổ ấm nhỏ của cô và em rể. Cô muốn làm trời làm đất gì cũng được, biết đâu em rể lại thấy cô thú vị đấy. Mình thật sự đã coi thường con phố lớn lên ở nông thôn này rồi. Nếu Chu Linh đã không có ý kiến, thì chị em ta coi như hòa giải. Bố mẹ cũng yên tâm đi, con dễ tính lắm. Cứ cho tiền và tem phiếu, đừng mắng con hứa sẽ tự biết điều mà tránh mặt. Bố mẹ bị tôi chặn họng đến mức không nói nên lời. Em rể có hài lòng với lời đảm bảo của tôi không?
Trần Phóng nhìn chằm chằm vào tôi, ánh mắt đó như muốn nhìn thấu linh hồn tôi vậy. Tôi cố giữ bình tĩnh, tiếp tục bồi thêm vài câu. Dù tôi là phận nữ nhi, nhưng tôi cũng có lòng tự trọng. Nói được là làm được. Nhắc đến đây tôi lại muốn khuyên em rể một câu. Ô, nói nghe thử xem. Anh Phóng à, là em đã hiểu lầm chị Vân Lai rồi. Thôi đừng có nũng nịu nữa. Tôi sắp buồn ngủ chết đi được đây. Em rể, tôi muốn nói là với cái tính cách yếu đuối này của Linh Linh, muốn bắt nạt cô ta thì quá dễ dàng. Nếu tôi mà thật sự nổi khùng lên để xử lý phụ nữ, chắc chắn tôi sẽ tác động vật lý vào mặt cô ta trước. Chu Linh vô thức rụt tay lại. Xin nữa thì đưa lên che mặt. Vậy nên nếu chỉ là đấu khẩu mà Linh Linh đã không chịu nổi, thì sau này anh sẽ mệt mỏi lắm đấy. Hay là xích cô ta vào cả quần luôn đi. Xong rồi, tôi nói xong rồi. Chuyện hôm nay đừng có đổ lên đầu tôi. Còn nữa, lần sau nếu cô còn hở tí là lôi đàn ông ra chống lưng, thì đừng trách tôi thật sự ra tay quyến rũ em rồi đấy. Dù sao thì tôi cũng biết sợ mà. Chỉ đành biến nỗi sợ thành sức mạnh thôi. Tôi hất tóc, quay người lên lầu, rời đi một cách tiêu sái. Sự che chở của Trần Phóng dành cho Sở Linh chỉ dừng lại ở mặt mũi, với điều kiện là không được coi anh ta như công cụ. Còn về việc liên hôn, chẳng qua cũng chỉ là quan hệ giữa công xưởng và công nhân. Nhà họ Trần cần một gia tộc như nhà họ Sở để phục vụ cho mình mà thôi. Nghĩ thông rồi thì cũng chẳng thấy đáng sợ nữa. Trần thiếu, tôi đưa đứa con gái nghịch ngợm nhà tôi đến tạ lỗi. Không, ông ta chưa kịp nói hết câu, một người mặc quân phục rảo bước đi vào, ghé vào tay Trần Phóng nói nhỏ vài câu. Trần Phóng khẽ nhướng mày, sau đó đứng dậy. Tu dưỡng có thể bồi dưỡng, nhưng đầu óc thì khó mà thay đổi. Sở bá phụ nên biết rõ điều này. Nhà họ Trần có thể chọn nhà họ Sở, nhưng cũng có thể xử lý nhà họ Sở. 4 chữ xử lý nhà họ Sở như 4 ngọn núi lớn đè nặng lên tim mỗi người nhà họ Sở. Tất cả mọi người đều biến sắc. Anh Phóng, đồng chí Sở Lâm xin dừng bước. Trung đoàn trưởng của chúng tôi đã biết rõ đầu đuôi sự việc. Mời ông tự mình kiểm điểm lại đi. Lần này trung đoàn trưởng không nổi giận. Đã là nể tình ông từng cứu mạng lão gia tử rồi. Xe của Trần Phóng lao đi mất hút. Chân Sở Lâm bùn rùn ngồi bệt xuống ngưỡng cửa. Trong phòng khách, không một ai trong nhà họ Sở tiến lên đỡ ông ấy. Trần thiếu nổi giận rồi. Ý của Trần thiếu là Vân Lai nói chuyện tuy khó nghe, nhưng lại có đầu óc hơn Linh Linh. Trách tôi bình thường chỉ quan tâm đến tài học của nó, mà không dạy nó làm việc gì cũng phải động não. Là con không có não sao? Rõ ràng là do Sở Vân Lai khua môi múa mép, biết cách mê hoặc lòng người. Từ việc ngất xỉu đến bỏ trốn, mọi thứ đều được sắp xếp hợp lý. Rốt cuộc con đã làm sai chuyện gì? Nếu còn để xảy ra chuyện như hôm nay nữa, tôi sẽ đích thân đến nhà họ Trần nhận lỗi, và để Vân Lai thay thế con gả cho Trần thiếu. Bố, đừng mà, con biết lỗi rồi. Con sẽ không bao giờ tái phạm nữa đâu. Con đó, hãy tự kiểm điểm lại bản thân đi. Xem rốt cuộc cái gì mới là quan trọng nhất với con. Cơ hội sẽ không mãi chờ đợi con đâu. Khi tất cả mọi người đã rời đi, Chu Lâm lau khô nước mắt định bước lên lầu, nhưng chợt nhớ ra căn phòng của cô ta đã bị Chu Vân Lai chiếm mất rồi. Trần Phóng chưa bao giờ nhìn tôi như thế, vậy mà lại nhìn Chu Vân Lai rất lâu. Chu Vân Lai còn dám quyến rũ Trần Phóng ngay trước mặt tôi. Chu Vân Lai, con khốn Chu Vân Lai này tuyệt đối không thể giữ lại. Tao nhất định phải hủy hoại mày. Đợi đến khi mày trở thành trò cười trong giới thượng lưu, thì tuyệt đối không còn tư cách cả vào nhà họ Trần. Chu Lâm đẩy cánh cửa phòng dành cho người hầu, nhìn căn phòng nhỏ hẹp và tối tăm. Ánh mắt cô ta như tầm kịch độc, toát lên vẻ không cam tâm.